Thành công và hạnh phúc nằm trong bạn. Quyết tâm hạnh phúc và niềm vui sẽ đi cùng bạn để hình thành đạo quân bất khả chiến bại chống lại nghịch cảnh. Tình bạn nhân lên niềm vui và chia bớt đau buồn. Lại một năm mới đến. Lại một năm để sống, để xua đi lo lắng, nghi ngờ và sợ hãi, để yêu và cười và cho đi. Năm mới tươi sáng này được trao cho tôi để sống nhiệt huyết từng ngày, để phát triển từng ngày và cố gắng nỗ lực hết sức của mình. Tôi được cho cơ hội để một lần nữa sửa chữa lại sai lầm, để cầu nguyện cho hòa bình, để trồng cây cối và để cất tiếng ca vui tươi. Cách tốt nhất để làm bạn vui lên là làm người khác vui lên. Nụ cười của sự vui mừng gần nước mắt hơn là tiếng cười. Tại sao chúng ta lại vui mừng trước sự chào đời và thương tiếc ở lễ tang? Bởi vì chúng ta không phải là đương sự. Vì bạn nhận được nhiều niềm vui hơn khi đem niềm vui cho người khác, bạn nên suy nghĩ nhiều về niềm hạnh phúc bạn có thể cho. Tình yêu và đau khổ và tình mẹ, danh tiếng và niềm vui và sự khinh miệt, tất cả những điều này sẽ đến với bất kỳ người phụ nữ nào. Chúng ta hãy đọc và hãy nhảy múa hai niềm vui không bao giờ làm hại thế giới này. Chỉ những người đã học được quyền năng của sự chân thành và cống hiến vị tha mới trải nghiệm được niềm vui sâu sắc nhất của cuộc đời, sự viên mãn. Vui mừng tưởng tượng thường đáng giá hơn đau buồn thực sự. Chỉ qua niềm vui và đau khổ mà con người thấu hiểu bản thân và vận mệnh của mình. Người ta học được cần phải làm gì và cần phải tránh gì. Chịu đựng niềm vui cực độ khó hơn bất cứ nỗi đau khổ nào. Hãy để trẻ em vui sướng theo cách riêng của chúng, vì chúng liệu có thể tìm được cách nào hay hơn không? Không ai thực sự vui vẻ nếu không sống yêu thương. Làm hải tặc sướng hơn gia nhập hải quân. Tôi nằm ngủ và mơ thấy cuộc đời là niềm vui. Tôi thức giấc và nhìn thấy cuộc đời là bổn phận. Tôi hành động và, ô kìa, bổn phận chính là niềm vui. Bất cứ ai yêu thích âm nhạc hơn tiếng ồn, niềm vui hơn lạc thú, tâm hồn hơn vàng bạc, công việc sáng tạo hơn chuyện kinh doanh, đam mê hơn trò khờ dại, không tìm thấy mái nhà trong thế giới tầm thường của chúng ta. Để biết niềm vui, phải biết chia sẻ. Hạnh phúc sinh ra từ hai thứ đó. Hãy hưởng thụ cuộc đời. Nó không phải là buổi diễn tập. Để giữ được niềm vui, bạn phải chia sẻ nó. Hạnh phúc chào đời đã là anh em sinh đôi. Cảm giác là một thứ rất huyền diệu,
Có những niềm vui thì cần người khác chia sẻ niềm vui sẽ tăng gấp bội, nhưng có những sự cô đơn cần một mình mới có thể thấu hiểu. Niềm vui luôn luôn đi sau đau khổ. Đừng tuyệt vọng vì cuộc đời hồn nhiên đôn hậu vẫn luôn luôn cho ta những ngày vui khác. Những ngày vui của đời thì thênh thang vô tận. Hết cuộc tuyệt vọng này đến một cuộc tuyệt vọng khác biết đâu cũng là một niềm vui. Một niềm vui dù không có thật thì cũng đủ an ủi trong phút chốc. Tôi luôn nói và cảm thấy rằng sự thích thú thực sự không thể miêu tả được. Đôi khi niềm vui của bạn là nguồn gốc của nụ cười của bạn, nhưng đôi khi nụ cười của bạn có thể là nguồn gốc của niềm vui của bạn. Để có thể tận hưởng niềm vui một cách trọn vẹn, bạn phải có ai đó để cùng sẻ chia niềm vui đó. Tôi càng già đi, tôi càng thực sự cảm thấy chút niềm vui tuổi ấu thơ là những niềm vui lớn nhất mà đời trao tặng. Bạn không cần làm gì với nỗi đau, nhưng để tận hưởng tất cả giá trị của niềm vui, bạn phải có ai đó để chia sẻ. Hãy nhảy lên, nhìn quanh, tìm điều gì đó vui vẻ. Thật vô nghĩa khi cứ ngồi ở đó mà căm ghét mọi người. Ta thích hơi ấm bởi ta biết thế nào là giá lạnh. Ta trân trọng ánh sáng bởi ta từng trải qua bóng tối. Và cũng như thế, ta thấm thía được niềm vui bởi ta đã nếm mùi đau khổ. Vui sướng và tự do, tín ngưỡng đơn giản của tuổi thơ. Một trong những niềm vui lành mạnh nhất, chắc chắn nhất và hào phóng nhất trong đời là vui mừng vì vận may của người khác. Bạn có thể chữa khỏi chứng phiền muộn nếu mỗi ngày điều tiên bạn làm vào buổi sáng là nghĩ xem mình sẽ mang lại niềm vui thực sự cho ai đó như thế nào. Không phải là tri thức, mà chính sự học. Không phải sự có được, mà quá trình đi đến nơi, mới đem lại niềm vui lớn nhất. Vui vẻ thì không nhất định là hạnh phúc, nhưng không vui vẻ thì chẳng bao giờ có hạnh phúc cả. Quá đau khổ thì cười, quá vui mừng thì khóc. Con người quyết định nhiều vấn đề vì lòng oán hận, tình yêu, dục vọng, giận dữ, nỗi buồn, niềm vui, hy vọng, sợ hãi, ảo tưởng và những cảm xúc nội tâm khác, hơn là vì hiện thực, chính quyền, các chuẩn mực pháp lý, án lệ, hay chế độ. Tình bạn làm tăng hạnh phúc và làm dịu bất hạnh, bằng cách nhân đôi niềm vui và chia đôi đau buồn. Quyền năng và sức mạnh bền bỉ của niềm vui thật đáng kinh ngạc. Người vui vẻ sẽ làm được nhiều hơn trong cùng một khoảng thời gian, làm tốt hơn và bảo tồn được kết quả lâu hơn người buồn bã ủ ê. Con người ấy mà, càng biết được nhiều chuyện lại càng không mấy vui vẻ. Tình yêu và niềm vui là hai anh em song sinh, hoặc bắt nguồn từ nhau.
vui thì hết một ngày, không vui cũng hết một ngày, sao không vui vẻ mỗi ngày chứ? Mọi thứ được thúc đẩy bằng nỗi sợ cuối cùng sẽ đưa bạn vào con đường sai và dẫn bạn vào ngõ cụt. Mọi thứ xuất phát từ mục đích, từ niềm vui và từ sự yêu thương sẽ đưa bạn vào con đường tiến triển dẫn đến hạnh phúc lớn lao hơn. Điều vui vẻ nhất trong cuộc đời con người không phải là nhớ lại những gì đã có mà là trân trọng những gì đang có. Niềm vui hiện tại sẽ dần che lấp niềm vui trong quá khứ. Bởi vì con người nên hướng về phía trước. Với mọi sinh vật, còn niềm hạnh phúc nào hơn là tận hưởng niềm vui với sự tự do? Người ta sẽ chẳng tìm được niềm vui trong việc phát hiện tất cả vẻ đẹp của vũ trụ, thậm chí của chính thiên đường, trừ phi anh ta có bạn tri kỷ để thổ lộ niềm vui ấy. Đọc sách là một trong những niềm vui của cuộc sống, và một khi bạn bắt đầu, bạn không thể ngừng lại được, và bạn có biết bao nhiêu câu chuyện để chờ đợi. Trong tâm trí, chúng ta hoài nghi và ngờ vực, và chúng ta tìm được một loại lạc thú, một loại niềm vui từ chuyện đó. Nhưng trong trái tim, chúng ta cố gắng chứa đựng cả thế giới, và bằng cách yêu thương thế giới, chúng ta có được niềm vui. Đừng lo lắng. Đừng hối thúc. Hãy làm việc của mình và bạn sẽ sống sót. Điều quan trọng nhất là có lòng can đảm, sống vui vẻ, biết yêu thương và có những lúc bùng nổ. Mọi thứ đều đến từ đó, và bạn sẽ tiến bộ. Có niềm vui trong công việc. Không có hạnh phúc trừ khi nhận ra chúng ta đã đạt được thành tựu nào đó. Thật không may, rất nhiều người không coi niềm vui là một mục quan trọng trong lịch hàng ngày. Với tôi, nó luôn được ưu tiên cao độ trong bất kỳ điều gì tôi làm. Sự so sánh là kẻ trộm niềm vui. Tôi sống mỗi ngày như ngày đầu tiên và ngày cuối cùng. Tôi tìm niềm vui trong mọi khoảnh khắc và không hề níu giữ. Niềm vui và nỗi đau trên thế gian chuyển hóa cho nhau, hòa lẫn hình thái, và lời thì thầm của chúng trong buổi hoàng hôn của cuộc đời cũng bí ẩn như đại dương che bóng, trong khi ánh sáng chói chang của hy vọng tối thượng nằm ở viễn phương, cuốn hút và yên lặng, trên đường chân trời xa tách. Con người tự thành hay hủy diệt là do bản thân. Trong xưởng đúc của tư duy, anh ta rèn lên những vũ khí mà anh ta dùng để hủy diệt chính mình. Anh ta cũng tạo ra những công cụ mà anh ta dùng để xây dựng cho mình những tòa lâu đài tráng lệ của niềm vui, sức mạnh và sự yên bình. Những bức tường ta dựng lên quanh ta để ngăn nỗi buồn cũng ngăn cả niềm vui. Niềm vui là ở bản thân công việc, chứ không phải ở những mối lợi ích của nó. Bài học quan trọng nhất mà con người có thể học được từ cuộc đời, không phải là trên đời này tồn tại khổ đau, mà là anh ta có thể chuyển hóa khổ đau thành niềm vui.